Nhiều người vẫn tin cơn sốt AI là cuộc chiến giữa những mô hình thông minh và chip tối tân nhất. Nhưng nếu nhìn vào cách dòng tiền lớn âm thầm dịch chuyển, cuộc chiến này không hề thuộc về phần mềm hay thuật toán. Nó ngưng đọng lại thành cuộc giành giật nguyên thủy những thứ nặng nề, điện, trạm quy mô lớn và suất đấu nối lưới điện. Khi AI tiêu thụ điện ngang ngửa quốc gia thu nhỏ, điểm nghẽn không nằm ở viết code. Ờ, Khả năng giăng cáp, đổ bê tông của xã hội đã chịu thua hoàn toàn trước tốc độ sống của mô hình mới. Và khi thứ thiết yếu kẹt lại tại điểm nghẽn, nó lập tức biến thành trạm thu phí. Lớp người thắng bền nhất trong trò chơi AI không phải là kẻ tạo ra AI, mà là kẻ lặng lặng nắm yết hầu bức tường hạ tầng vật lý. Chào mừng bạn đến với Capital Frontlines, nơi chúng ta không nhìn vào những bản tin công nghệ hào nhoáng mà nhìn vào hóa đơn thật sự đang lấp ló chờ thu. Hôm nay, khu vực giao tranh sẽ là khi cơn sốt AI biến dòng điện thành một loại địa tô mới. Hệ sinh thái công nghệ 20 năm qua đã quen với sự trơn tru không ma sát. Viết một sản phẩm đám mây và mở rộng đến hàng triệu người với chi phí vật chất gần như bằng không. Nhưng AI tạo sinh lại là một con thú khác. Nó liên tục tính toán, suy nghĩ, diện rộng và đốt năng lượng vô độ. Cường độ tỏa nhiệt ác liệt đến mức một trung tâm dữ liệu AI đang ngốn điện, tương đương cụm nhà máy luyện kim hạng nặng. Đây là lúc giấc mơ rơi ụịch xuống mặt đất. Dù giải tiền mua được hàng vạn con chip sát thủ, bạn vẫn không thể bắt lưới điện quốc gia giăng thêm hàng gigawatt công suất chỉ trong một đêm. Thời gian để thiết kế, xin giấy phép và dựng lên trạm biến áp khổng lồ ngốn từ 5 đến chục năm tròn. Trong khi chu kỳ sinh tử của siêu mô hình chưa tới 1 năm. Độ vênh tàn bạo giữa tiến trình mã code và nhịp điệu bê tông đã siết một lực đứt gãy cực kỳ khủng khiếp lên hệ thống kinh tế. Dịch chuyển cốt lõi xuất hiện. Các gã khổng lồ đang xoay trục hành động. Gần đây, tư bản đi thu gom bao tiêu toàn bộ mức phát điện của lò phản ứng hạt nhân hoặc cấu xé giật đất thừa tại những nhà máy thép cũ mục nát. Tại sao ư? Vì những cái xác xưởng đó đã đi kèm đường cáp quang kênh ngầm, nguồn nước luân chuyển làm mát và quyền lợi đấu nối hệ thống điện quốc gia mà giờ có tiền cũng không mua được. Họ đang đổ bê tông khóa chốt hậu cần vật lý. Lợi thế sẽ không thuộc về kẻ nắm mô hình khôn ngoan nhất. Nó trao cúp cho kẻ có quyền khởi động máy mà không đánh sập cầu trì khu vực. Khi hạn ngạch điện thành khan hiếm cực điểm, ai sẽ thu tố? Mảnh đất khô cằn có tờ giấy đấu nối lưới điện, giờ không còn đo lường bằng mét vuông. Nó định giá bằng chìa khóa thời gian. Bất động sản công nghiệp đã vượt cấp thành vé VIP bước lên đường đua toàn cầu. Các công ty điện lực hay giới trùm hạ tầng, nhóm người vốn bị chê là cổ hủ tẻ nhạt, bỗng dưng giật mình đứng gác trạm thu giá duy nhất dẫn thẳng tới rốn tiền thế giới. Bọn họ hoàn toàn không cần biết Neural Network cơ chế hoạt động ra sao. Họ chỉ thấy đội quân công nghệ sẵn sàng trả mọi mức giá rồ dại để hồ sơ kéo điện được ưu tiên duyệt. Dòng vốn dội bom thẳng vào hạ tầng vật chất không phải vì yêu máy biến áp, mà vì họ khát khao thế lực độc quyền cục bộ thô sơ nhất con người từng có. Cỗ máy AI dẫu là đỉnh cao tự do tư duy, nay cắm đầu quỳ trước bài học địa tô thời Trung Cổ. Đứa nào cầm mảnh cộng hẹp, luật chơi thuộc về đứa đó. Hậu quả này không phải rủi ro viễn tưởng, mà kéo sập kinh tế như domino. Cái giá năng lượng rồ dại sẽ thẳng tay giành giật công suất của sản xuất truyền thống, tước đoạt dây chuyền thành phố thông minh và lén lút thổi hóa đơn tiền điện sinh hoạt nhà bạn lên trời. Sẽ có tinh hoa công nghệ ngốn điện để lao lên, trong khi phần còn lại của cỗ máy xã hội xếp hàng trong sự rãnh đen mòn mỏi. Khi làn sóng công nghệ khổng lồ phải quy gập đầu trước nguồn điện và mặt bằng. Cỗ máy kiếm tiền không cất giấu hoàn toàn ở phần mềm. Trọng tâm thâu tóm chia rẽ và hội tụ thành các chiếc phễu hút quyền lực tại chính rãnh cổ trai của hạ tầng, nơi kẻ gác cửa chẳng đóng góp đột phá náo não bộ nào, nhưng đứng ngạo nghễ định đoạt ai lách lên chuyến tàu tương lai, hay ai thối giữa đứng chờ ở sân ga. Bạn đang quan sát Capital Frontlines. Cảm ơn đã đứng trụ lại nơi đây, nhìn thấu nhát đâm của dòng tiền. Xin hãy theo dõi nếu bạn không muốn gục ngã vì cảm xúc vĩ mô. Những trật tự bị che lấp vẫn đang thành hình. Chào tạm biệt.